Xin chào các bạn. Cho mình hỏi các bạn, thỉnh thoảng những sai lầm của mình, người ngoài nhìn vào sẽ như thế nào? Tất nhiên với bạn thì nó không là gì, nhưng với người khác thì nó khiến họ cười không nhẹ được mồm. Tuy nhiên thế giới này đầy rẫy những sai lầm và những chuyện rất bá đạo. Vậy nên hãy cùng thế giới hôm nay tiếp tục khám phá qua video. Camera vô tình quay lại những sai lầm bá đạo trong cuộc sống chúng ta nhé. Anh shipper tội nghiệp. Anh shipper đi giao đồ ăn, mới dừng xe và gõ cửa chủ nhà thì vô tình bịch đồ ăn bị rơi ra. Thế là con chó liền nhặt được của rơi và lặng lẽ rời đi. Anh thanh niên thì tìm trong vô vọng. Livestream. Hot girl chuẩn bị livestream nhưng quên bật filter. Sau khi phát hiện sự việc, cô gái liền vội vã bật filter và giờ thì đẹp lung linh. Dưới comment thì bao nhiêu thanh niên đang gào thét. Ghi bàn bóng đá. Thay vì đá thẳng bóng vào khung thành để ghi bàn, anh chàng cầu thủ này lại có màn thể hiện khiến ai cũng cạn lời. Ăn kem. Chỉ vừa mới cắn cây kem, người đàn ông đã mất hết 4 cái răng cửa cùng lúc. Thật khó tin đúng không nào? Đi ăn xin. Người đàn ông bị tàn tật nằm trên cái xe đẩy đi ăn xin, vô tình gặp phải thân y, mới quán một câu mà chữa được bệnh cho chàng trai xin anh. Đứng lên. Mày đứng lên. What? Mày đứng lên. Thay người. Hẳn đây là một kỷ lục khó ai phá nổi khi chỉ vừa mới thay người, chưa kịp thi đấu đã dính chấn thương vì đập tay hai phai. Cưa gỗ. Cái tư thế cưa gỗ gì đáng sợ quá vậy các bạn. Và rồi cái kết cũng hãi hùng không kém. Đổ xăng. Hình ảnh được chia sẻ về người đàn ông bơm xăng cho khách, nhưng đổ trong một nửa, ở ngoài một nửa. Rồi có bù xăng cho thanh niên mua xăng không các bạn? Câu cá. Thanh niên đang ngồi câu cá thì không hiểu từ đâu một con rắn rơi xuống nằm ngay trên cổ, khiến anh chàng hoảng hồn nhảy xuống sông. Trượt ván. Thanh niên đã có màn trượt ván với cái kết rắc gì và này nọ, rồi có thể tình yêu nở hoa từ đây. Đá bóng. Nhận đường truyền từ đồng đội với bàn thắng trông thấy trước mắt. Ai biết được cầu thủ áo vàng trong đoạn video này lại Sukana đến vậy. Khi đá bóng trúng cột dọc, rồi bị bóng bật ngược đập vào mặt. Hái xoài trộm. Ngồi không cũng trúng đạn phiên bản hái xoài trộm là đây. Nghe nhạc. Hình ảnh cho thấy người đàn ông muốn ngồi xuống để nghe nhạc đường phố, nhưng không hiểu sao lại bị bật ngửa ngã luôn xuống hồ nước. Cô gái. Camera đã vô tình chụp được hình ảnh cô gái vừa anh vừa đọc dòng chia tay của bạn trai.
Bạn nữ nào đã rơi vào trường hợp giống cô gái này, hãy chia sẻ cảm giác cho mọi người biết với nhé. Nhào lộn. Cô gái này đã có màn nhào lộn để tắm biển thuộc phiên bản lỗi, khiến ai nấy cũng xót xa cho cái lưng của cô ấy. Do vậy nếu có đi tắm biển, mọi người nên cẩn thận, đừng để mắc sai lầm như cô nàng này nhé. Test máy tập thể dục. Bài test mới đầu rất ok, nhưng không hiểu vì sao người đàn ông không thể quay trở lại vị trí ban đầu. Theo bạn thì người đàn ông hay cái máy tập thể dục có vấn đề? Ăn kem. Chắc hẳn ai cũng đã từng một lần trong đời ăn kem, nhưng liệu có bạn nào rơi vào tình huống kỳ lạ, bị cây kem dính luôn trong miệng như cậu thanh niên này? Chơi trò chơi. Dù rất khéo léo trong trò chơi giành ghế, song có vẻ cái ghế này vẫn không dành cho cô nàng thì phải. Thợ sửa ống nước. Trong tình huống này, bạn nào giải thích giùm mình vì sao người thợ sửa ống nước chỉ vừa đụng tay vào thì đường ống bung luôn? Quỷ đen. Vô tình đem hình cưới xuống xem, người vợ đã phát hiện quỷ đen của ông chồng sau kèo phản chủ của cậu con trai. Chim bắt cá. Con chim bắt cá này cũng tính toán khá đấy các bạn. Chỉ cần há miệng, lượn một vòng là vớt được liền. Đây chính là điển hình cho việc không làm mà vẫn muốn có anh. Câu cá. Câu cá một người cần câu là xưa rồi. Thanh niên này đã có màn câu cá bá đạo trên từng hạt gạo khi trang bị cả một combo cần câu xếp hàng dài. Chơi nhào lộn. Bạn nào đã chơi trò nhào lộn rồi, có thể giải thích giúp mình người phụ nữ trong đoạn video đang chơi gì vậy? Thanh tránh. Trong đoạn video là cảnh thanh tránh giao thông đang hoạt động, nhưng nó lạ lắm. Đi máy bay. Camera đã vô tình quay lại một sự trùng hợp kỳ lạ của hai người đàn ông khi đang ngồi chờ ở sân bay, thì cơn buồn ngủ ập đến, cả hai gục đầu ra sau và đụng vào nhau. Đi xe ba bánh. Rõ ràng chiếc xe ba bánh đã đưa người phụ nữ cho dừng lại, nhưng kỳ lạ là nó tự dưng lại tiếp tục chạy, làm người phụ nữ bất ngờ và ngã ngửa ra sau. Trong khi đó thì chiếc xe vẫn cứ chạy như có người đang điều khiển. Chàng trai. Vì hòn đá nằm ngay lối ra nên chàng trai đã lăn nó ra rồi quay trở lại để chạy xe ô tô ra. Nhưng điều khiến người ta không tin nổi vào mắt mình là hòn đá đã lăn ngược trở lại về vị trí ban đầu một cách kỳ lạ. Con chó. Có bạn nào đã từng dắt chó đi nhưng lại bỏ quên boss trong thang máy như người đàn ông này không? Đến nỗi khi mở cửa vào nhà thì mới sực nhớ đến chú chó tội nghiệp. Video đến đây là kết thúc. Tình huống sai lầm bá đạo nào làm bạn ấn tượng nhất? Hãy comment cho mọi người biết trong phần bình luận. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.